Tại vẫn Tại có vẫn dịch có dịch lỗ để quan tâm mà. Công tử tiểu thư, trong tình cảnh này mà tiểu thư còn gọi tôi là công tử, sao tôi thấy chua chát quá. Công tử còn giận, tôi đâu dám giận, mà làm sao tôi giận được trước công chân tình cao cả. Mà tiểu thư đã dành tặng cho một kẻ đã xa cơ, đã trải thân lưu lạc giữa phong trần, trong cuộc đời giả đã bạc đen, vinh nhục đã đợi chờ những quốc hoàng của ai. Tiểu thư ơi, tôi vẫn còn nặng nề ân nghĩa tiểu thư đáp tạ mấy cho vừa. Tôi muốn nói nhưng sao cứ nghẹn lời, biết bao giờ mới trả. Em không dám sánh học đòi với chán nghĩa phụ ngày xưa, đã cắt tóc bán lấy tiền tiếng chồng ưng thi lấy kinh, đây mơ hành giá chán chưa mò thâm tình, và số bạc mòn đã chắc chiêu trong những ngày nắng mưa tận tao. Em xin chan chồng trao tay ân cần đưa tiền kè đắng chân. Gửi chấm vào tay tâm sự mình, em đã dám vượt quê hương bên cầu vinh quang, vì nắng nghĩa nắng thường bước qua dòng lễ giáo thị phi, ngày bạn hổ tên đề làm rạng danh tông tổ. Em không dám mong cùng ai vui đạo xuân tây, nếu chàng nghĩ thương chút nhẹ thương với cha em hãy nhẹ điều ân quan. Quỳnh Nga, Quỳnh Nga, ta nghẹn ngào với tình nàng ta đi qua, biết nói gì đây khi mình dần trắng đôi. Còn đấy là chiếc áo lụa kết bằng tơ thâm sơn, mà đêm từng đêm em đã cố công may dệt âm thầm.
tâm hồn. Đêm từng ngày tháng rụng dần trong yêu quanh, thầm cầu mong cho ai được chứ không danh. Chẳng hình dũng bóng mây chập chờn bên biết lửa, có mô rung lá vào thêm đồ xa hào kinh thi. Miệng đọc sách gian gian tay bia đập mùi, em cố vợ cho rồi chiếc áo hầu cho kịp vui lai gương. Đường lại kinh xa biệt nhà sương gió, chàng mặc vào cho âm lục gieo sương, thầm cầu mong chàng ơi xin hài. Phải thay bằng áo trắng nguyên. Quỳnh ngay những vật cao tay ta nghiền ngào muốn khóc. Rừng rực lỡ yêu thương ta nguyện cùng ai thề giữ gìn. Dựng bạn bên mình manh đau lùa, ta nhớ hoài thời lũ lạc ở nơi đây. Bước thăm trầm trời đất cũng lá lại, trong mỗi đắng cay có nhiều vị ngọt hương nồng. Chàng đừng nặng quá âm thời vì ngộ đôi với cha già. Quỳnh ngay sự bất nghĩa của cha em ví như ngọn đồi hèn mọn, còn tình của em thì cao vời vợi như ngọn tay sơn. Cay đắng ngày nào sẽ không còn nợ trước tấm chân tình ca của Quỳnh Nga. Chiều cơ hàng đi dương diện sắc son, em xin đáng trại danh liệt khổ. Đời này có cực mà quá nhiều hạnh phúc, ta biết phải nói sao cho trọn vẹn ý chân tình. Bụi tiền đưa sao quá nhiều vĩnh rình, xúc động nào làm cho lệ rưng rưng. Kể từ đây cho tới ngày nhắm mắt, lòng đã trao ta quyền giữ vẹn thề. Hay quá bà. Đi về chưa, giờ về cũng còn hơi dĩ hả?